hơn 10.000 ca mắc mới COVID-19 tại 58 tỉnh thành. Ngày 22 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 tăng 417 trường hợp so với ngày hôm qua. Tổng có 10.299 F0 tại 58 tỉnh thành, với 5.657 ca cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 11 đến 16 giờ ngày 22 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.321 ca nhiễm mới, trong đó 22 ca nhập cảnh và 10.299 ca ghi nhận trong nước, tăng 417 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh thành phố, có 5.647 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.547, Bình Dương 688, Tây Ninh 564, Cần Thơ 535, Đồng Nai 522, Đồng Tháp 507, Bà Rịa, Vũng Tàu 399, Sóc Trăng 398, Bạc Liêu 388, Bình Thuận 370, Bến Tre 312, Vĩnh Long 307, Bình Phước 277, Hà Nội 260, An Giang 243, Cà Mau 242, Kiên Giang 221, Trà Vinh 202, Hậu Giang 194, Bắc Ninh 181, Khánh Hòa 168, Đà Lạt 166, Hà Giang 161, Lâm Đồng 134, Bình Định 116, Thừa Thiên Huế 111, Gia Lai 89, Long An 85, Quảng Nam 80, Tiền Giang 77, Nghệ An 70, Đắk Nông 59, Ninh Thuận 59, Thanh Hóa 57, Nam Định 52, Quảng Ngãi 45, Vĩnh Phúc 39, Thái Bình 38, Quảng Ninh 36, Phú Yên 32, Đà Nẵng 32, Hà Tĩnh 30, Tuyên Quang 29, Điện Biên 28, Quảng Trị 26, Hà Nam 24, Hải Dương 17, Bắc Giang 16, Hưng Yên 16, Hòa Bình 11, Kon Tum 11, Phú Thọ 9, Hải Phòng 5, Thái Nguyên 4, Lào Cai 4, Cao Bằng 3, Sơn La 2, Yên Bái 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm thành phố Hồ Chí Minh tăng 282 ca, Cần Thơ tăng 194 ca, Tây Ninh tăng 154 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 9.858 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.104.835 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 11.210 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.099.710 ca. Trong đó có 907.459 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Kạn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm thành phố Hồ Chí Minh 457.919, Bình Dương 248.708, Đồng Nai 82.814, Long An 37.409, Tiền Giang 23.944. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.776 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 910.276 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.992 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.408, thở oxy dòng cao HFNC 1.007, thở máy không xâm lấn 129, thở máy xâm lấn 440, ECMO 8. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 11 ghi nhận 190 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 109. Tính gộp cả 50 ca tử vong ngày 21 tháng 11 chưa kịp báo cáo: An Giang 20, Long An 8, Bình Dương 7, Tiền Giang 7, Kiên Giang 7, Cần Thơ 6, Đồng Nai 4, Bạc Liêu 4, Sóc Trăng 3, Gia Lai 2, Tây Ninh 2, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 2, Bắc Giang 1, Nghệ An 1, Lâm Đồng 1, Bình Thuận 1, Bến Tre 1, Hậu Giang 1, Cà Mau 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 110 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.951 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ,
số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 21 tháng 11 có 1.124.596 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 108.915.813 liều, trong đó tiêm một mũi là 66.916.471 liều, tiêm mũi 2 là 41.999.340.